Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi. Thì sau một số video clip mình đã chia sẻ cho các bạn về cái phương pháp cũng như là cái cách để mà chúng ta sử dụng cái bo 555 để mà chúng ta lai chế vào để chúng ta có thể kiểm tra chạy thử máy cũng như là sửa chữa mà không cần phải sử dụng đến quạt dàn lạnh, những cái loại quạt DC 5 giây cũng như là các loại quạt dàn nóng 5 giây hay là quạt dàn nóng 7 giây của các hãng máy khác nhau. Thì quạt dàn nóng 7 giây thì đa số là các bạn gặp ở Daikin R32, còn quạt 5 giây thì đa số là các bạn lại gặp ở các cái dòng điều hòa khác, thì về phần lớn là người ta sử dụng quạt DC 5 giây. Thì sau một số video clip mình đã chia sẻ như vậy thì các bạn, nếu mà các bạn theo dõi kỹ và bạn nào có khả năng tìm hiểu tốt thì các bạn cũng đã có thể tự trang bị cho mình những kiến thức cơ bản để có thể tự sửa chữa cũng như là chạy thử các cái máy mà không cần phải có những cái thiết bị ngoại vi như vậy. Rồi thì sau một cái thời gian mình cũng phải nói là mình cũng đã hứa hẹn với các bạn là mình sẽ chia sẻ cho các bạn về cách mà chúng ta sẽ độ chế cái quạt 220 khi mà cái quạt DC nó gặp trục trặc kỹ thuật. Thì nhân tiện hôm nay mình sửa cái máy Daikin R32 này, rất may là hôm nay cái máy này nó lại gặp cái cơ hội là nó bị hư hỏng cái vấn đề liên quan đến quạt dàn nóng, và mình sẽ sửa chữa và mình cũng sẽ là độ chế để hướng dẫn các bạn để cho các bạn tham khảo. Thì các bạn cũng thông cảm là thực ra là công việc thì sửa chữa thì nó cũng gặp thường xuyên rất là nhiều, nhưng mà đôi khi có những cái ban bệnh thì mình cũng phải chờ khách hàng nó có thực tế nó bị hư hỏng thì mình nhân tiện sửa chữa thì mình làm video clip. Chứ còn để mà làm ra một cái video clip để mà chia sẻ cho các bạn thì nó cũng tốn không ít là thời gian cũng như là cái công sức, cho nên là mình cũng phải gặp phải những trường hợp nó hư hỏng thực tế thì mình mới làm video clip được. Với đôi khi là khách hàng cũng không có thời gian để chờ đợi mà mình không có điều kiện để quay video clip được, thì hôm nay nhân tiện gặp cái máy này nó bị hư hỏng thì mình sẽ sửa chữa và chia sẻ cho các bạn, chúng ta cùng tham khảo luôn. Rồi, thế thì để tiết kiệm thời gian quay video clip thì mình đã kết nối đầy đủ các thiết bị ngoại vi như này, từ quạt dàn nóng, quạt dàn lạnh và lốc. Thì mình đã cắm ngâm điện khá là lâu rồi, thì chúng ta sẽ bật máy luôn để xem là nó có hoạt động và nó báo lỗi như nào cho các bạn chúng ta cùng tham khảo. Rồi, riêng Daikin các bạn cắm điện ngâm trước khoảng tầm 3 phút các bạn bật thì khối cục nóng nó sẽ làm việc luôn, không phải chờ nữa. Mỗi một hãng có một cái đặc thù riêng nên chúng ta sửa chữa thì chúng ta sẽ nắm được thôi. Đấy, van tiết lưu bắt đầu hoạt động. Nếu bạn nào thường xuyên theo dõi và sửa chữa máy điều hòa Daikin thì các bạn biết rằng khi mà chúng ta đã ngâm điện đủ 3 phút như vậy thì khi chúng ta bật thì chắc chắn là gì? Van tiết lưu đã khép lại và nó sẽ phải khởi động lốc ngay. Nên từ nãy giờ chúng ta chờ khá là lâu rồi, chúng ta chưa thấy là lốc máy khởi động. Chúng ta thử check lỗi xem trong hệ thống có lỗi gì hay không.
Đấy, trong hệ thống đã ghi lỗi. Trong hệ thống đã ghi lỗi E7 các bạn nhé. E7 thì theo như tài liệu kỹ thuật của Daikin thì E7 này là lỗi gì? Motor quạt giảm nóng. Đấy. Thế thì đấy, và các bạn thấy là gì? Nó lại tiếp tục đóng vào là van tiết lưu khép vào, chuẩn bị khởi động lại lốc máy lần nữa. Chúng ta thử chờ một tí xem nó có khởi động gì không. Đấy. Theo như tài liệu kỹ thuật của Daikin thì E7 là lỗi của motor quạt giảm nóng. Không chạy gì. Sau khi van tiết lưu mà khép vào thì thông thường là nó gì? Nó sẽ phải chạy ngay. Các bạn thấy là gì? Không chạy gì cả. Rồi, tạm thời mình sẽ tắt máy đi. Mình sẽ tắt máy đi. Tắt máy đi như các bạn không rút điện nhé. Các bạn nếu các bạn rút điện thì các bạn bật lại hơi lâu một tí, như trên sửa chữa thực tế thì các bạn hãy rút điện cho an toàn. Nhưng mà mình đang quay clip cho nên mình sẽ tiết kiệm thời gian, thì mình sẽ không rút điện. Để một lát nữa chúng ta bật lại máy thì chạy ngay. Bây giờ việc đầu tiên để chúng ta thử xem là gì? Cái quạt của chúng ta hư hỏng hay là cái quạt này của mình thì mình dùng để thử máy hàng ngày thì mình không nói làm gì rồi. Nhưng đối với cái quạt mà trên cái máy của khách hàng ấy thì mình đã chia sẻ cho các bạn rồi, để chúng ta sẽ kiểm tra cái quạt 7 giây này nó hư hỏng như nào ở trong cái video clip chia sẻ về kiểm tra quạt DC. Thì đối với cái quạt 7 giây này thì các bạn thấy là nó chỉ có 3 chân UVV kép thôi. Như vậy là không có nguồn cấp 300V vào trong quạt. Như vậy là quạt của này chúng ta là quạt gì? Quạt Daikin R32 7 giây này là quạt mà không có bo công suất nằm ở bên trong. IC công suất người ta để bên trong ngoài bo công suất, tức là để bên ngoài quạt. Thì chúng ta chỉ kiểm tra xem là 3 chân UVV kép này nó có điện trở bằng nhau hay không. Chúng ta sẽ đo từng cặp một xem có điện trở bằng nhau hay không. Rồi chúng ta sẽ kiểm tra cái trục quạt nó có bị hóc hay không. Thế thôi. Đó, thì hôm nay mình sẽ không chia sẻ lại cách kiểm tra quạt nữa. Thì để thử xem là cái quạt này hỏng hay là cái IC công suất đây nó hỏng thì chúng ta sẽ sử dụng một cái bo như thế này. Ở đây thì mình đã vẽ sẵn rồi và mình chia sẻ nhiều lần rồi. Có thể có bạn nào mà vào sau chúng ta chưa biết. Thì để test được một cái này thì các bạn hãy chế cho mình một cái bo có gắn 3 cái bóng đèn led như này. Các bạn mắc chung nhau một chân. Đấy. Ví dụ các bạn phải lưu ý là chúng ta phải mắc cùng chung dương thì cùng chung cả 3 bóng cùng chung dương. Hoặc nếu các bạn mắc chung chân âm thì cả 3 cái cùng chung chân âm nhé, chứ không có một cái thì chung dương, cái chân âm là không được đâu các bạn nhé. Chúng ta phải mắc cùng chung dương hoặc cùng chung âm. Chúng ta sẽ mắc mỗi một con led với một điện trở R khoảng 100 ohm, 100k. Xin lỗi các bạn là 100k. Rồi chúng ta sẽ cho 3 cái đầu dây ra, chúng ta sẽ là UVV kép thì chúng ta sẽ kẹp vào để thử. Thì các bạn chế được một chiếc thì chúng ta sẽ thử phần công suất của các máy nén khác nhau. Nó khá là thuận tiện, ta sẽ sử dụng nhiều vào cái vấn đề sau này nữa, thì các bạn cứ chế lên một cái. Rồi. Thì ở đây thì mình đã chế sẵn, một chiếc rồi. Đấy, mình đã chế sẵn một chiếc rồi. Mình đã mắc 3 bóng này gì? Trung dương, và mỗi một cái chúng ta mình đã mắc một cái điện trở 100k. Rồi mình sẽ mắc ra 3 cái dây có 3 cái kẹp như này. Đấy, sau đây mình sẽ tiến hành kẹp vào 3 chân UVV kép để thử xem là cái gì. Mình sẽ bật máy lại để thử xem là IC công suất đã có điều khiển được xuất lệnh cho cái led này sáng không. Nếu xuất lệnh cả 3 bóng cùng sáng thì như vậy là motor của chúng ta gặp trục trặc kỹ thuật các bạn nhé. Còn nếu không xuất lệnh được sáng 3 bóng này là IC công suất ở đây gặp hư hỏng các bạn nhé. Thì nhân tiện đây thì mình cũng xin nói luôn là có một số bạn hỏi là cái mạch kiểm tra để chúng ta theo dõi cái coil nó hoạt động ấy, cái van tiết lưu điện tử hoạt động ấy như nào, thì mình cũng xin phép chia sẻ lại một tí để cho các bạn mà các bạn nó không biết thì các bạn nên nắm, thì các bạn có thể tự trang bị những đồ thử cho mình cho nó thuận tiện. Thì đối với cái loại thử van tiết lưu như này thì các bạn có sử dụng thêm một bóng, đó là 4. Cái mạch thì nó giống như cái mạch mình vừa vẽ này thôi. Cái mạch thì các bạn cũng giống như này thôi. Các bạn mắc thêm một con nữa là 4 con. Thì các bạn đấu tất cả chung nhau một cái chân là chân dương nhá. Riêng đối với van tiết lưu thì các bạn bắt buộc phải đấu chung là gì? Chân dương các bạn nhé. Đó, thì tại vì van tiết lưu thì nó sẽ có 4 bóng, các bạn sẽ đấu chung cả 4 bóng này vào, nhưng mà phải đấu chung dương chứ không phải đấu chung mát các bạn nhé. Thì cái chân đấu chung dương đó các bạn sẽ hàn vào cái dây đỏ là dây cấp nguồn. Đấy, ở trên cái rác cắm này các bạn hàn dây đỏ này. Thế còn các con trở thì do là cái van tiết lưu thì nó sử dụng cái nguồn điện khác nhau, thì chúng ta sẽ sử dụng con điện trở không phải 100k nữa mà ta sẽ dùng con 4,7k 4,7k nhé. Thì các bạn mắc thêm một con nữa ra như này, và các bạn thay đổi cái điện trở này là 4,7k. Thì cái chân mà mắc chung nhau các bạn mắc ra dây đỏ, còn các chân còn lại các bạn mắc lần lượt theo thứ tự với các dây
của nó như này. Ví dụ như cái dây là trắng, vàng, cam, xanh. Đấy, các bạn vắt theo tuần tự như vậy. Các bạn lưu ý nhá. Đấy thì các bạn mà chưa biết được, chúng ta sẽ tham khảo và tự làm cho mình cái mạch để thử theo dõi theo cái van tiết lưu nó có hoạt động hay không. Và đồng thời là khi mà chúng ta sửa chữa mà chúng ta nghi ngờ là cái van tiết lưu của chúng ta bị hư hỏng hay là cái mạch điện điều khiển van hư hỏng, thì chúng ta cũng có đồ để cắm thử vào tại mạch công suất tại máy của nhà khách hàng, ta thử để chúng ta có thể biết được là cái mạch điện vẫn đang điều khiển van tiết lưu hoạt động tốt, nhưng mà cái van của chúng ta nó gặp trục trặc chứ không phải là cái mạch điện. Đấy, để chúng ta xác định được là hỏng van hay hỏng mạch điều khiển van nhé. Rồi, quay trở lại với cái máy này thì mình sẽ sau đây mình sẽ kẹp cái 3 cái chân UVV kép này vào đây. Các bạn lưu ý là khi mà chúng ta làm thực tế thì chúng ta nên rút điện ra, chúng ta sẽ có thời gian để thử, còn mình thì mình sẽ làm luôn vì là mình tiết kiệm cái thời gian quay video clip. Rồi, chúng ta sẽ bật thử lại máy luôn. Lưu ý là chúng ta không được để cái này nó chạm chập vào đây các bạn nhé, vì điện này là điện 300V đấy. Nên các bạn hết sức lưu ý để cẩn thận một chút. Thôi tạm thời thì mình cầm luôn đi. Mình sẽ bật lại máy luôn. Rồi, các bạn để ý là van tiết lưu gì. Nếu van tiết lưu chạy là chuẩn bị khởi động quạt và block. Đấy, van tiết lưu bắt đầu chạy rồi. Chúng ta sẽ thử xem là chúng ta sẽ thử xem là cái IC suất đây nó có xuất lệnh để điều khiển cái quạt được không. Không thấy có gì luôn này. Cái video clip hướng dẫn độ chế này thì có lẽ là mình sẽ nó hơi dài, có lẽ mình sẽ phải chia thành 2 phần. Thì các bạn cố gắng theo dõi kỹ để chúng ta nắm được cái nguyên lý cũng như là cái phương pháp và cách để chúng ta kiểm tra và lai chế. Còn thực tế thì khi mà chúng ta sửa chữa máy thực tế cho khách hàng thì có những cái máy có thể chúng ta sẽ phải sửa chữa mất khá là nhiều thời gian, thậm chí là một vài ngày chưa chắc đã sửa được con máy khi mà chúng ta không có đủ tầm hiểu biết. Thế còn nếu mà các bạn theo dõi video clip mà có thể hiểu được nhờ vào những cái chia sẻ của mình thì các bạn theo dõi khoảng tầm 30 phút cho đến 1 tiếng thì cũng mình nghĩ là cũng không phải là cái vấn đề đối với một người mà ham học hỏi, một người mà có cái tinh thần học hỏi cao. Thì cái tốn một khoản chút thời gian nhỏ để xem video clip để chúng ta có thể hiểu ra được là cũng như là biết được cái cách để mà chúng ta kiểm tra hư hỏng và độ chế như nào, thì mình nghĩ là nó cũng là một cái hết sức là quý giá đối với những người ham học hỏi. Còn những bạn mà chúng ta không có cái khả năng học hỏi để nâng cao được cái trình độ thì mình nghĩ là đôi khi các bạn không đủ kiên nhẫn. Ở đây thì mình cũng xin chia sẻ thật lòng với các bạn là ngày xưa mình hồi mình còn đi học ấy, mình còn mới bước chân vào nghề ấy, thì có những cái mà phải nói là mình cũng phải nghiên cứu, thậm chí là suốt đêm. Khi mà mình đã đam mê rồi thì có những cái mình nghiên cứu thậm chí quên luôn cả ngủ, có thể ngồi nghiên cứu cả đêm luôn. Để có một cái chút trình độ mà mình cũng không phải là mình nói thật luôn là mình cũng không giỏi gì cả, nhưng mà để mà có một cái chút trình độ mà có như ngày hôm nay thì thật sự là cũng phải trải qua một quãng thời gian khá là dài, cũng như là một cái lượng công sức mà bỏ ra để mà
tìm hiểu nghiên cứu thì cũng không phải là nhỏ đâu các bạn ạ. Cho nên là chúng ta làm cái gì cũng cần phải có lòng kiên nhẫn và kiên trì, và cũng cần phải có thời gian để trải nghiệm. Từ đó sẽ đúc kết được những cái kinh nghiệm quý báu cho chính bản thân chúng ta, để khi chúng ta làm hành nghề sửa chữa chúng ta sẽ có những cái thuận lợi nhất định. Rồi các bạn vừa thấy là van tiết lưu gì nó có khép vào rồi, nhưng mà gì không thấy cái này chạy và lốc máy cũng không chạy luôn. Rồi như vậy chúng ta kết luận là gì? Thôi tạm thời mình tắt máy đã cho an toàn. Như vậy là chúng ta kết luận là mình check lỗi lại một tí đã nhá. Trước khi tắt máy thì mình sẽ check lỗi lại. Rồi, vẫn lỗi E7 các bạn nhá. Vẫn lỗi E7. Rồi, như vậy chắc chắn là gì? Gặp trục trặc kỹ thuật rồi. Và theo như các bạn thấy là gì? Cái IC công suất không hề điều khiển cho cái IC công suất quạt không hề điều khiển cho ba cái bóng led này sáng lên. Như vậy là gì? Chúng ta xác định là gì? Hư hỏng IC công suất ở trên bo mạch. Rồi, mình sẽ rút điện ra cho an toàn. Như vậy là khi mà gặp sự cố về quạt dàn nóng thì block không khởi động các bạn nhé. Rồi, thì trước khi chúng ta bước chân vào lai chế thì chúng ta tìm hiểu một chút về vấn đề lý thuyết, cũng như là chúng ta nắm được cái nguyên lý thì chúng ta sẽ tiến hành lai chế một cách nó đơn giản thôi. Thế thì cái quan trọng nhất của chúng ta khi chúng ta lai chế sang cái quạt từ DC sang quạt AC thì cái mà chúng ta cần quan trọng nhất đó là gì? Chúng ta cần là khi nào cái block chạy thì cái quạt mới cần chạy, còn khi nào block nghỉ thì cái quạt cũng phải nghỉ. Đó chính là cái vấn đề mấu chốt để mà chúng ta lai chế, độ chế. Thế thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn, chúng ta sẽ độ chế cái quạt 7 giây này sang cái quạt AC thì nó dễ hơn một chút. Chúng ta sẽ học từ cái dễ sang cái khó. Thì có những cái sợ rằng là mình sẽ nói khó luôn, thì sợ là một số bạn ngồi đây chúng ta chưa có trình độ kiến thức nhất định thì chúng ta sẽ khó hiểu, và bạn nào mà chúng ta đã có một chút kiến thức cũng như là có tương đối rồi thì chúng ta sẽ đơn giản. Chính vì thế mà có những bạn mà đã biết nhiều rồi thì chúng ta thông cảm, là vì mình sẽ phải nói rất là chi tiết để cho những cái bạn mà chúng ta gì chưa nắm được chúng ta sẽ có cái khả năng tiếp thu. Đấy, còn một số bạn mà chúng ta đã biết rồi, chúng ta theo dõi thì đôi khi các bạn sẽ thấy là nó hơi dài dòng, bởi vì là các bạn đã biết rồi. Thế nhưng mà các bạn chưa biết thì nó cũng hơi khó khăn, cho nên các bạn cố gắng thông cảm. Mình làm video clip để cho tất cả các bạn cùng tham khảo chứ không cho riêng một mình ai cả. Rồi, thế thì sau khi mình làm video clip hướng dẫn độ chế cái quạt 7 giây này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn là ta sẽ độ chế một cái loại quạt DC 5 giây, quạt dàn nóng 5 giây sang quạt AC như thế này. Bởi vì quạt 5 giây thì các bạn sẽ sử dụng được cho rất nhiều các cái loại máy khác nhau. Vì quạt 7 giây này thì chỉ có Daikin thôi và một số hãng đặc biệt thôi, chứ còn quạt DC 5 giây thì mình thấy là nó sử dụng rất nhiều các hãng máy, ví dụ như là máy nội địa này, rồi thì là máy Fujitsu này, máy Sharp này, rồi thì là hay là máy Daikin R22, Daikin R410, 410A, ga 410A, hoặc là những cái máy ví dụ như là Mitsu Heavy hay là gì đấy thì người ta đa phần người ta sử dụng cái quạt là quạt DC 5 giây. Chính vì thế mà cái DC 5 giây thì nó phức tạp hơn một tí xíu, nhưng mà thực ra là nó cũng dễ thôi, nhưng mà nó phức tạp hơn 7 giây một tí. Thì mình sẽ làm sau, thì mình sẽ làm từ cái dễ để các bạn nắm được đã nhá. Thì sau này mình sẽ hướng dẫn cái độ chế cái quạt DC 5 giây thành quạt AC luôn. Rồi, thì để mà độ chế được cái việc này thì các bạn cần chuẩn bị cho mình 3 cái vật tư cần thiết. Thứ nhất là các bạn chuẩn bị cho mình một cái bo 555, thì các bạn có thể mua trên Shopee hoặc mua bất cứ nơi đâu. Các bạn lên Shopee mua rẻ bèo 10.000 nhá. Thế còn mình có cả cái bo 555 hiển thị luôn, nhưng mà mình sẽ giới thiệu các bạn sau. Còn hiện tại thì chúng ta cứ sử dụng cái bo này rẻ tiền mà hiệu quả. Chúng ta không cần thiết là nó phải xịn sò gì, miễn là nó phục vụ cho chúng ta công việc nó ok mà chi phí nó thấp, thật vận hành ổn định là được. Thứ hai là các bạn chuẩn bị cho mình một cái dơ le 12V, dơ le 220V 8 chân như thế này. Các bạn thấy là nó có 8 chân. Tại sao mình lại sử dụng cái dơ le này? Thì thực ra là nếu các bạn sử dụng dơ le 12V ấy thì nó cũng làm được, nhưng mà nó cũng có liên quan tới cái sự không an toàn. Chính vì thế mà mình không làm.
Đấy, chứ còn làm cái dơ le 12V thì các bạn sẽ dễ tận dụng hơn, vì trong các mạch điều hòa máy giặt hỏng thì các bạn sẽ có nhiều cái dơ le 12V đó. Thế nhưng mà để mà làm cái đấy thì chúng ta cần phải ít nhất từ 2 dơ le trở lên. Thế thì mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng một cái dơ le như này, mua nó rẻ thôi, tầm 20-25 nghìn thôi các bạn, là mua nó rất là rẻ, thì mình dùng cái này là tiện nhất. Một mình nó sẽ làm được mọi việc luôn, không cần phải nhiều, đỡ nhì nhằng các bạn nhé. Thì các bạn mua cho mình cái dơ le là thì cuộn điện còn hút nó là 220V các bạn nhé. Đây mình dơ cho các bạn xem. Đó, cuộn hút là 220V các bạn nhé. Rồi. Và thứ hai, cái thứ ba là các bạn chuẩn bị cho mình một cái quạt. Đương nhiên là một cái quạt giặt nóng là không thể thiếu rồi, một quạt AC như này. Rồi, sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn chúng ta sẽ thực hiện nó như thế nào. Thì ở đây các bạn sẽ quan tâm cho mình những cái vị trí như sau. Đó là trên cái bo giặt nóng thì các bạn quan tâm mình cái vị trí các cái chân cắm ở cái rắc cắm của cái quạt 7 giây. Thế còn một cái bo 555 và một cái dơ le mình đã vẽ sẵn ở đây rồi, và một cái quạt AC fan đây nhá, ra ghi AC cho các bạn nhìn và các bạn biết là AC rồi, AC fan. Và các bạn quan tâm đến cho mình một cái vị trí của một cái linh kiện, đó là gì? Cầu nắn diode nằm ở trên mạch công suất. Thì tí nữa mình sẽ chỉ cầu nắn diode nằm ở đâu nhá. Rồi, thế để lai chế như thế nào thì chúng ta sẽ thực hiện như sau. Việc đầu tiên là chúng ta sẽ thực hiện lai chế cái bo 55 để giải tín hiệu xung hen cho nó. Thì các bạn để ý đây là cuộn hút của cái dơ le này, và trong mỗi dơ le này nó sẽ có gì? Cái hàng chân tiếp điểm như này. Thì đây cuộn hút, hai chân cuộn hút đây, thì chân tiếp điểm là chân nằm ở đây. Đấy, các bạn cứ để nó tương tự như vậy là chân tiếp điểm. Các bạn để ý nhé, đây mình vẽ trên sơ đồ thì như vậy, nhưng trên thực tế đối với dơ le này ấy, thì cái chân chung tiếp điểm nó lại là chân nằm ở đây các bạn nhé, nằm ở ngoài, nhưng mà như thế nó không tiện. Cho mình vẽ đây cho nó tiện để các bạn hiểu được cái nội dung của nó. Thế còn thực tế thì cái chân chung của cặp tiếp điểm nó nằm ngoài cùng này các bạn nhé. Đấy, còn hai tiếp điểm nó nằm ở đây cơ. Đấy, nhưng mình vẽ chân chung nằm ở giữa cho nó dễ. Đấy, thì các bạn sẽ tiến hành lai chế như sau cho mình như sau. Đầu tiên đấy thì cái chân mát ở cái vị trí này, hôm trước mình đã giới thiệu cái vị trí rắc cắm này rồi. Cái vị trí rắc cắm này rồi, bạn nào mà chưa nắm được chúng ta sẽ theo dõi lại các cái vị trí ở trên đó là 3 chân UVV kép này, chân mát này, chân VCC 5V này, và chân FB1 FB22. Rồi thì chúng ta sẽ kết nối cho mình cái chân mát vào cái chân mát của cái này, các bạn nhé. Đây mình vẽ nó vòng lên đây một tí. Các bạn kết nối cái chân mát đấy, tại rắc cắm này và chân mát của cái bo 555 này. Rồi thế còn cái chân dương ấy thì các bạn kết nối cho mình như sau. Cái chân dương ở đây này, đấy, chân dương ở đây nhá, thì các bạn kết nối vào cái chân chung ở một cái cặp tiếp điểm ở một vế như này cho mình, được chưa? Thế thì cái chân tiếp điểm mà đang chờ mình, các bạn sẽ kết nối vào cái gì? Cái chân VCC của bo 555 để làm gì? Khi con dơ le này hoạt động ấy thì nó mới, khi con dơ le này hoạt động thì nó mới gì? Mới đóng cái tiếp điểm chân chung này sang cái chân VCC này để cho nó cấp nguồn 5V. Lúc đấy mới cấp nguồn 5V cho bo 55 các bạn nhé. Rồi thế còn cái chân out của cái bo 55 này thì như hôm trước mình đã chia sẻ rồi, các bạn đấu chập thành một cho mình, rồi các bạn mắc chân out vào. Đây nó hơi bị nhiều dây đấy. Nhìn nó hơi nhì nhằng một tí, chúng ta đi từng cái một chúng ta sẽ biết. Cái chân out của bo 55 các bạn sẽ đấu cả vào hai chân F1 F2 cho mình nhé. Và các bạn lưu ý là bo 555 này khi các bạn mua về ấy, thì cái jumper nó ở vị trí số 1 thì các bạn phải cài sang vị trí số 2, không cần điều chỉnh gì nhé. Các bạn chỉ cần nhấc cái jumper từ vị trí số 1 cài sang vị trí số 2 như này cho mình. Đây. Đấy, các bạn nào mà vào sau mới xem chưa hiểu được, có xem video clip trước mình đã chia sẻ. Đấy, chúng ta mua cái bo 55 về, chúng ta nhấc từ vị trí thứ 1, cái jumper này từ vị trí số 1 cài sang vị trí số 2 cho mình nhá. Rồi, như vậy là vấn đề về gì? Tín hiệu là chúng ta ok. Rồi, tiếp theo đến cái phần chúng ta về chạy điện AC. Thì ở cái vế tiếp điểm thứ hai của cái dơ le đó thì các bạn sẽ đấu cho mình như sau.
cái chân chung của cặp tiếp điểm ấy. Rồi cái chân tiếp điểm mà chờ ấy thì các bạn cái chân chung trước đi. Thôi sau đây mình sẽ nói cái cuộn hút đi đã, mình sẽ nối cuộn hút vào đâu. Thì các bạn hai chân của cuộn hút 220 của cái dơ len này thì các bạn sẽ mắc vào hai cái chân có dấu ngã ở cái gì cầu nắn diode cho mình. Đây, hai chân cầu nắn diode cho mình, được chưa? Đấy, thế thì tại một cái chân dơ len tiếp điểm này các bạn sẽ mắc chung cái nguồn AC đấy vào cái chân chung của cái tiếp điểm phía bên này cho mình này. Đấy. Và các bạn chân tiếp điểm đầu ra thì các bạn sẽ đấu ra quạt như này cho mình. Rồi. Thế còn cái nguồn AC này thì nó lấy ở đâu? Thì các bạn thấy là khi mà con dơ len hoạt động thì nó đóng cái chân này sang chân này, thì tức là cái nguồn này sẽ ra AC rồi. Vậy cái AC này nó sẽ mắc vào cái pha còn lại, chính là cái pha dấu ngã này các bạn nhé. Đấy, các bạn sẽ mắc vào cái pha dấu ngã này cho mình. Đấy, thế thì khi mà chỗ này có điện 220V, tại vị trí này sẽ có điện là 220V, thì có phải là con dơ len này hút xuống, con dơ len này làm việc, thì các bạn sẽ thấy là gì? Khi con dơ len này làm việc thì các bạn sẽ thấy là gì? Một chân chúng ta đã cấp nguồn sẵn cho cái quạt rồi, một chân còn lại thì chúng ta đã mắc cái nguồn đấy chung cùng gì? Từ cuộn hút mắc chung vào chân tiếp điểm chung của vế dơ len này. Thì khi dơ len làm việc nó sẽ đóng cái chân này sang đây, thì có phải là cái quạt của chúng ta sẽ có nguồn 220 chạy, đúng không ạ? Rồi, còn tụ tẩy thì các bạn mắc sẵn rồi, chúng ta không nói đến nhá. Thế còn cái phần mà khi con dơ len này nó hoạt động ấy, thì có phải nó đóng cái chân này sang cái chân này, thì có phải các bạn thấy là gì? Nguồn 5V lúc đấy gì mới cấp cho bo 55 hoạt động. Và khi bo 55 này hoạt động thì cái tín hiệu xung hen xung phát này nó sẽ sẽ truyền về hai chân FB F1 F2. Thì có phải là đồng thời khi con dơ len này hoạt động thì đồng thời là gì? Khi con dơ len này được cấp điện thì có phải là đồng thời là cái quạt AC của các bạn chạy, và đồng thời là cái bo 55 này nó có nguồn, thì lúc đấy nó mới phát cái tín hiệu xung hen. Thì rất là đồng bộ nhau, là quạt chạy thì xung mới có, đúng không ạ? Thế khi con dơ len này mà nó ngắt thì có phải là cái quạt này không chạy và cái bo này ngừng phát tín hiệu. Như vậy là ok chưa? Rồi thì mình sẽ để ra đây cho các bạn là chúng ta mà chưa nắm được, chúng ta sẽ chụp lại cái màn hình này để chúng ta nghiên cứu dần dần, chúng ta hiểu ra. Đấy, các bạn nào mà chúng ta chưa hiểu ngay được ở một lần xem thì các bạn xem đi xem lại các bạn sẽ hiểu được cái nguyên lý nhá. Mình sẽ không nói lại nữa bởi vì thời gian quay clip nó rất là dài. Rồi, sau đây chúng ta sẽ tiến hành bắt tay vào lai chế trực tiếp vào trên mạch điện nó như thế nào.